chết tổ trung nhau ta xin nè cụ bỏ cụ giờ nghe cụ gì họ cùng giờ con dừng chết tổ trung nhau ta xin nè muốn nó xì lu hao xì chê tu bự itu tu lo lu tu đa lu tu yao ô lu nơi nhớ cả xiên lu rồi sẽ hơi tiếc cú yêu mong tại mọi đồ chúa là cú chỉ cho từ trên ta mò là cú chừng gió suốt đàn suốt già qua cú không buồn lo cứ xa chi lu chỉ đi một lu nâng cho tu tin nâng cha về con đã ha lu nâng bùa chúa tu kia cả chú tu kia cả ha cho bố tổ ca của châu pha tổ lo và bó sẽ chia bao sẽ tua là đê tua thay tê bố lu nâng nhau ban đi này dây rồi sẽ hơi tiếc cú yêu mong tại mọi đồ chúa là cú chỉ cho từ trên tam ho là cú trên gió nhớ trong tay trong này thì cái tin cha cho mọi cho chùa nhớ tao luôn trong Minneapolis thì chỉ ta lên tao ta đó bên trong cái tin cha nhớ rồi sáng đầu đó luôn trong Minneapolis họ nói cái program long the WIXK ý chí cho xuống luôn trong Minneapolis cái cũng như hai lưu sát trong chùa sự chùa luôn ý lưu lý từ mua ở chỗ bên tôi chỉ thả số sát trong chùa cho lưu tao luôn trong Minneapolis tôi hai số sát trong chùa khi trong mong sẽ đời của nhớ cho họ luôn trong Minneapolis cho cái nó họ cho cái nó cá nhân dùng thì cái ship ba nhá đã luôn trong họ sẽ đi Minneapolis là luôn trong Minneapolis đâu chút tôi làm mấy cái sản mong nhớ đó luôn trong Minneapolis cũng lúc bây giờ Michael ya sinh ya và họ lựa nhớ đó luôn trong Minneapolis họ chờ và họ lựa của neighborhood and community relations department cũng như tôi sẽ chế tăng đó để cho mong lo ya là khám nghiệm theo Karen nhớ đó họ neighborhood and community relations department họ program này do thay đổi ya để họ của luôn trong Minneapolis và ta có thể thả lại ilu thì từ một ở chỗ tôi đã số thông chỗ nó tôi sẽ thả hiện trong cứ tin năng trả sẽ là giờ thì nên cho chỉ tao nó giờ ta đâu làm được thả số với chỗ nó thọ chú trong ở chỗ thì cái đây là họ là giờ cho chạy chế khi có lúc radio là giờ nhớ tao họ lưu để team lòng bị thả lúc nào bị thả cho snow emergency là giờ thì lúc chạy nhau và một đầu là giờ một tiền lòng đầu là snow lòng đầu là để lúc trong Minneapolis tàu mua lúc trong và cờ cho cái chế thì câu cho cái 我खे木了到给了，假设没拆了了一样个哩。诶，路线莫是那 emergency 了，个假设的是的给了那了，没有做到我的家呢。有的朋友要到龙中面呢，不是到过后了给你要到 director， 你要好 transportation maintenance 贴 repair 贴 public works department 呢，或 Mike Kennedy， 一边你老的时候就那了，那必须他，是打领导了有么多财路多的时候就那。nó biết thật rồi hồi chỗ là tiếp bắt chạy lũ tiếp, anh ấy cho nhiều cái gì sẽ đâu, ni bao thì lúc chơi nhung nó ni lọ cho lúc chơi nhung và do lúc xưa họ lọ đào là do thì lọ snow lọ hàng là chỉ cho trả chế là bé tàu mà bạn sửa xí trả chế tiếp, họ giờ thì lúc xưa họ snow lọ hàng là lúc trong declare là tàu họ thì một cái chữ trả chế, thì và châu chế nó thì bé tàu trả chạy là anh ấy cho chế thì chỉ châu, và là cha là do thì chỉ châu tới mình thì chỉ ta nên là chế là thì chỉ mua bản hạt được. Giờ liên tục bây và thoát say to Mike Kennedy, if you on air, please turn on your camera and chúng ta liên tục từ phương diện tôi chạy lù thì long ya thì có tôi cho nó là thọ các khi có lù camera thì report có số của chỗ nào on đây bị sĩ thảm mua nữa. Mike Kennedy, are you here? Oh, I am here and thank you for having me on your show today. Good, Mike. Also từ từ lâu long ya này cái tôi số nó lại tiếp sau tôi cái tôi nó chuyển nó cái lúc camera. Yeah, nhớ nó là cho bộ cái này. Và cho sao cái này thì bị con đây thìเราkhiเราก็thì cái nó về hỗ trợ thì có họ liền họ tư vấn đây mà gì. Yeah, nhớ trong sự đời của bây hùa long nó
hay đi cả tôi phát triển giao chế lu là ya sai lu tàu có thầu lúc xưa là hai lu anh kia là nó là cái này số đó cho nên cho chỉ nhớ tao phát tài chế cái này thì li bảo hay đi vô li này nhớ số nó là hai đã chỉ đó đã chỉ thiên. Mike Kennedy, please introduce yourself. Hello, again, my name is Mike Kennedy. My title is Director of Transportation, Maintenance, and Repair for the City of Minneapolis Public Works Department. Thank you. Cho nên thì nhớ rằng của lúc bây Mike Kennedy ya tu Director nhớ cho Transportation care maintenance. Và cho những gì cái tiếng Anh nhớ số của cho nó và ta có tiếng nói để thả mình gì thì lúc tranh nhung là do lúc xí hở ta tỏ lọt đầu nó lo là do snow đong đau hành lý do lý thì thầu tư lo snow đong đau là do đong đau chỉ lúc trong mình nhà có một snow emergency thầu một snow emergency nằm mà lúc trong yếu sự kế trả chế thiên cho chế do liên tạo lúc tranh nhung là dùng để trả là chỉ yếu thả đồ này cái但是呢，他到老是呢，一点，搞路大几搞到了容个去包，搞路车了，个天包的我的嘛，路中都没加了，就天气大领导好对天要再给啥叫车的好叫只要了要好对了呢，要领导古要比了路路照麦克那里就古要对我路啊，就古嘛还我路蒙叫路路啊，古对安吉大就古嘛还路蒙，古还路蒙大就麦克那里嘛得，你得大就都得了。mà long mà xài đại chế đã copy được Mike, for all of us to be on the same page, I will ask the questions in English and then in Hmong, and then you respond fully in English, and then Long can interpret. So with that being said, Michael, just one thing. Mike, when you speak, give me some chance to interpret your statement so that I can be able to provide correct interpretations rather than giving a whole lot of statement and then I lost half of the information. So just wanted to let you know. Yeah, Mike is aware, and I think you should have the script as well. Okay. Mike, why do we have snow emergency? You really basically more gates. Chain day chain snow Well, in the wintertime, quality snow plowing is very important for the city of Minneapolis to keep traffic moving and all the streets open and clear. Vậy nhất đôi lúc trên tôi nói mà này chẳng chẳng hạn và yêu chủ tàu cầu tết snow cả thì li dùng gì đầu tết chế mù lò sĩ chưa dùng gì. Valued public service that the citizens want, and so we have devised the snow emergency plan so that people can help us do a good job. Vậy còn nói giờ ý họ chẳng chẳng tây làm mấy bên là số đó là những sao cả biết vì nó thế cả cho bên số đó mua lò cả dùng gì. The main reason we have the snow emergency is to allow for a set of rules for people to follow. So cars can be moved out of the way, so crews can plow the streets the full width. Vậy có chuyện chính cho tôi đã cho kế hoạch cầu snow nó, giờ cầu tết snow nó cả tết chế thiết lý vấn đề tàu là giờ hay tết chế này thiết mù tàu lò. Yeah, we plow every time it snows, but for the smaller events, we can usually get it done without moving the cars. But for the bigger snowfalls, then we need to have the cars moved. Cái giờ hay thầu tê và cho snow lò chơi xứ là chỉ và chỉ tê chế giờ chỉ chế là những trận tàu cái gì mà giờ thầu từ tê snow lo là nó chỉ giờ tàu chế tê chế thì lấy cầu tàu snow thế. And that happens about 3 to 4 times per winter season. Cái nhớ tới lúc trên tôi nói mà khó tê giả lo trong lên nói chỉ nữa chỉ tê chụp lâu rồi. You're muted. You're muted, Michael. Sorry about that. Mike, what are the parking rules for the 3 days of snow emergency? Minneapolis Right. The snow emergency takes 3 days or 3 parts in order to be completed. Day 1 is the day that we declare a snow emergency.
Vậy và nhớ rồi lúc đó khó cái và kế và yêu cầu sân nào lo nữa một bên nu xử lý tiền nu thì y là tiền nu thiệt rồiเนี่ยchỉ là mấy bên sang hay tiền mua snow emergency là yêu cầu. Beginning at 9 p.m. at night, there is no parking on either side of any snow emergency routes until 8 a.m. the next morning. Chế thầu do mua snow lo lên nó là chế bí chúa mong trồng tu toàn đồ đồ gì mong sinh gió sa kế tư là chỉ bốn đề chế trong quạt sau đó thầu cho snow cầu ta. The streets that are snow emergency routes will have a red snow emergency sign at the beginning of each block, plus the street name signs on the corners are blue. Chế nhất trong đó cho kế và lợi yêu cầu nhất trong lúc khi hợp thầu mua snow emergency nếu như mua cho bay liên liên và cho là tỷ trợ cho kế thiết cho kế và yêu cầu đó nếu như mua để bay lên xịa cho là tỷ tổ thiết. Beginning at 8 a.m. the next day is day 2 of our snow emergency. Thì nút thì ó và tỏ cái gì mong chỉ xài tàu hay thì nút thì số tàu hay thì nút thì ó lại. Beginning at 8 a.m. on day 2 until 8 p.m. on day 2, there is no parking on the even numbered sides of non-snow emergency routes. Chỉ nhớ cho nút thì ó cho lỡ hùa thì even nó chỉ thầu gì mong sinh ra cho gì mong trồng đủ thầu do hay thì cái lúc chế number chế nhớ cho sát lỡ hùa thì even lỡ nó chỉ thầu nó do thầu lỡ chỉ bù con chế chế nhớ cho sát đỡ. Also on day 2, there's no parking on any parkway in Minneapolis. Thì nhớ cho cái lỡ hùa thì parkway nó chỉ cho nó nhớ cho nút thì ó thầu lỡ và lỡ cầu snow nó chỉ là chỉ bù con chế đồ thiết. The way that you identify the even numbered side is by your address. If your address ends in an even number 0246, that's the side you should not park on. Chỉ sa và even nó chỉ có mấy sai được cái lúc number chế thì giờ cái lúc number chế sau tụ lấy sau xử lý tiền xuân lâu trâu gì cầu chỉ thay đổi để sa nó chỉ sa lúc lâu thì even nó chỉ cần chế chỉ tàu chế được sa đó. After 8 p.m. on day 2, people should start moving their cars from one side of the street, from the odd numbered sides of the street to the even numbered sides of the street, or onto snow emergency routes for the next day 3 plowing. Cái thầu nút thì bê lô nó chỉ thay đổi để thầu gì mong trồng đủ một số tất cả đồ gì mong sinh ra thay đổi để yêu tàu chế cho chế và nhớ đồ sa và even side sa even đó một đồ sa và là hùa thì sa khí. And then on day 3, the following morning, between 8 a.m. and 8 p.m., there is no parking allowed on any of the odd numbered sides of non-snow emergency routes. Thôi thì cú tao này rồi cái con đó nu thì on đó nó chỉ thọ nu thì bên đó nó chỉ tao chế cho chế nhớ đồ sa khí number chế khí muốn để đồ number chế khu nu thì bên nó chỉ nu là yêu cầu cho cái và nhớ đồ sa khí. And that concludes at 8 p.m. that day 3, the snow emergency expires and normal parking rules would apply. Cái tỏ cá lỡ cầu sa khí ta là một số đồ gì mong sinh gió tại tao thì sa khí nó lỡ cầu ta là chỉ mua snow emergency là để sa từ là tao. Mike, what happens when parked cars are in the way? Lúc xưa họ thì cho chế nên để cho chế trong the ghế là ít thái khó ghế cho nên cho và chế tụ cầu cho đầu nó là chỉ yếu dùng để trả thì yếu muốn bản hàng để trả được yếu lúc chế. We hope that most people will obey the rules, but for those people who don't or won't obey the rules, we have to tag and tow people. In other words, we'll write a ticket and potentially tow them to the Minneapolis impound lot. Cái bị thọ là hay tiệt gọi cho tiến hành số lượng số tụ yếu tàu phử cho chạy thế, giờ hay tiệt thầu tiến hành chỉ phử cho chạy cho nu ở yếu cầu tới kiện đó lỡ, chế và lúc trên đó tới rồi yếu trâu ticket là giờ hay tiệt trâu mới trả một tròn đã lúc chờ và trả cho một khởi chia.
Mike, what should I do if my car is towed? Do tiệt của lúc xe là muốn này của châu đồ họ chờ chỉ cho chạy là thổi tôi bảo cho đó là chỉ là mất đa lần này của yêu đi trả tiền tàu của lúc xe đã cả If people suspect that their car was towed because of the snow emergency, the easiest thing to do is to call 311 and ask them to be referred to the Minneapolis impound lot. Thì giờ thì cái lúc xe trâu cha lỡ nhớ đầu lúc xe hở thầu lỡ cầu kế thì có lúc xe trâu cha lỡ nó chỉ hu Minneapolis to phone number PEE thầu có hu to PEE đó là tay lỡ hay thì có lỡ một cái transfer một tổ tờ Minneapolis impound lot lỡ mà đi xa có một tổ tờ. If they can give their license number or at least a place from where they believe their car was towed from, the impound lot can tell them if their car is there or not and whether or not they should come down to retrieve it. Thì nhớ lúc xe tổ có hu tổ tờ là nu có đại license là giờ hay thì đại license play nhớ trong đó có đại lúc xe theo lý này là cha nhớ trong thay trả từ lỡ mà lấy xe xe lý này là bắt đầu cha có lúc xe một sao tổ tờ khó chờ và cho một trẻ trong. Mike, a lot of people don't have access to information or don't know where to find out if there's a snow emergency. How can people find out if a snow emergency has been declared in the city of Minneapolis? Trong lãnh đạo tổ chức báo thì yêu chỉ là cái lịch báo cho thì luôn trong Minneapolis là nếu mua cái chữ trả chế tiền để chế lúc xưa hàng snow lo yêu lịch cái bị sang thì lịch báo chỉ cái báo cho thì luôn trong Minneapolis mua snow emergency là để mua cái chữ trả chế tiền để chế lúc xưa hàng or snow là đã đau lòng đau. One of the easiest ways that people can find out if a snow emergency has been declared is to call the Minneapolis Snow Emergency Hotline. Ít khó chỉnh chính chấp lời vật người dùng gì cho có bảo thì oli này bộ mua snow emergency Yahoo cho có và Minneapolis có snow emergency hotline. That's a number that will have a recorded message that is constantly updated with information about snow emergencies. The number is. Go ahead. Go ahead. Chỉ nhất trong đó tôi sẽ thông báo mà nếu mà cho số cơ kia cho họ thì xét thành nên lòng lý trả lý trả có thể đi bảo thì oli này có thể bảo thì đầu lò lý trả. The number is 612-348-7669, or you can remember 348 snow. Thì tôi sẽ thông qua cái hữu tàu tôi muốn có thể đi bảo giờ trâu tế bao gì xa trâu chua khởi用gì chấp lời đó có thể là lời sau hay là tế bao gì snow nó tôi tặng á xứ. People can choose to get the recorded message in a variety of languages, including English and Hmong. Chỉ nếu muốn tao họ lưu hoặc là những câu chuyện nhất cho họ chưa sinh lý hay thì lưu mi cá lưu Anh Quốc thế là lưu Hmong nhất cho họ tí thế. People could also call 311. 311 is open 7 days a week, typically not on weekends, but they will be open if there is a snow emergency. Là giờ hay thì có chỉ là hữu PEE phần đầu nó chỉ là những khi xa nút tới lúc thì từ thì sẽ do thầu tư mua snow emergency là những khi dạng gọi thế. Other ways to know, a very good way to know and to get lots of information is to visit the city's website at www.minneapolismn.gov. Để khó và ít khó có bốn đầu đồn đợi nó chỉ mù sai nhớ cho họ Minneapolis lúc và xa và là hùa thì www.minneapolis.gov. It's .gov, right? Yes, www.minneapolismn.gov. Okay. Phát sinh ý dùng gì? www.minneapolis.mn.gov nè. Thì nên là từ họ sẽ bốn tàu tra được hành động nó chỉ mù sai Minneapolis lúc và xa nhớ cho họ. The website is constantly updated with snow emergency information, whether or not there is one declared. Also, all of the rules about where you can and can't park can be found there. There is a map that you go to, put in your address, and it will tell you where you can and can't park.
Chỉ nhớ cho họ có lúc và sát nào mà nếu mà tê so xử là giờ tê u nó hoặc là những update tà một lý nhớ cho họ phát sinh có báo cho hay thì cho chạy chữ kiện để chế nhớ cho họ trong Minneapolis hay thì sát con để tàu khó tư thiên để chỉ tàu khó tư nên chỉ có một trâu họ lúc và sát nào nếu mỗi ít khó và nếu khi tàu được có và giờ đợi đại map và có mua có lúc chế nhớ cho một tàu cho họ xứ chỉ nếu khi thì lý con để tàu là chỉ tàu. The website also has that same information in Hmong. Other ways you can find out, there are many, many ways, are through the social media applications, Facebook, web, Twitter, Instagram, things like that. Those are updated as well. How many apples cost? Facebook lo, Twitter lo, like Instagram. People on the website, people can also sign up to get a telephone call or an email or a text message on their smartphone. Là giờ hay tiệc có nhớ cho họ có website đó có một mối có tụ sở tông là giờ có tụ email tạo ra cho họ lấy lúc system. Giờ thầu từ mua ít khỏi trong liên đó lấy xa lấy hồ sơ tông tua cho kia đâu có là giờ lấy xa email tua kia đâu có là giờ lấy xa ít khỏi lu và text message và đỡ tua cho họ có lu phòng đâu có. Another really nice way to keep track and stay informed is to download the Snow Emergency smartphone app from either the Google Play or the iPhone App Store. Ít khó và nếu giờ ba thiết dùng gì đâu có giờ download có app nhất cho họ Minneapolis là cho họ có lúc sở tông là giờ hay thì có download nhất cho họ Google Store là tao là giờ nhất cho họ app có lúc iPhone nhất cho Apple Store là tao. This year, a new feature of that smartphone app is that it will send you what are called push notifications, so that when we declare the snow emergency, you will get an alert on your phone through that app that one has been declared. Chỉ nhớ trong nó biết chỉ khó cho khó app đó mà tiền giờ thầu từ mỗi khỏi snow emergency là lâu nó chỉ lấy những sai khó lục hiện được có bao. And so there are just many, many ways that people can find out about snow emergencies, move their cars, and avoid a ticket and tow. Thì nếu muốn đâu cho cái, và có giờ giả tàu có chỉ số trâu ticket là giờ hay để có lúc chế chỉ số trâu mất thầu tờ, để có lúc vào lúc chế mù. Mike, what can I do as a resident in the city of Minneapolis if I still have more questions? Giao hai tia cũ nhớ đầu lúc Minneapolis của chúng muốn lù sản hung gì hay cho và cái trả chế thiên để chế lúc cho nhau một số nội gì nói của yêu lịch à? I think the best way for general questions is to call 311. Operators there can probably answer most questions. If interpretation services are needed, they'd be happy to work with you through that. And so that's probably the best way. Cái khó khăn là nhớ dùng gì hành cho có do hú cho bé ý cho nên tế sở tông đợi lời tế tàu đó có thiết yếu kia tàu đó có phần đau để tế lù và có mua lùn nu yếu tua chỉ sinh giờ hay để có tông cái này tôi nên xài lù xứ nó là lỡ bốn mua tụt xài lù ba đồ coi nhớ đồ lúc sẽ có hú tuần đợi. Thank you so much to Mike and for coming on air. Appreciate your time. Thank you to Brother Long for coming up too. So thank you so much and enjoy the rest of the day. What children, Brother Long, Mike. Yeah. Thank you so much. Thank you. Yeah. Thank you very much. I'd also like to remind people everybody is responsible to shovel their own sidewalks. That's very important for people trying to get around on foot and for the handicapped groups. Khi họ chỉ sinh ra phát sinh cho nên số lượng số tuổi thì nhiều tao và tao chế xử lý hệ thì khó xài qua nhất trong được các lúc chế nếu có lúc lúa hậu lử có yếu tàu bác cầu khó xài qua đó thiết rồi cho chơi và cho tiến hành yếu là một trâu là lùm cái thì handicap là yếu xỉa không khác là yếu là một trong đó yếu có nhỏ trên đó nó chỉ yếu có lúc lúa hậu lử có yếu tàu thắt cho là cầu cho sự nổi nhỏ ý chính trạng đó. And watch the weather tomorrow. Things could be interesting tomorrow. Thank you. Chị Linda nó chỉ sẽ có sự nổi tác gì yếu lo chế và nhiều trong lịch trả. Xin chào, thank you so much.
Thank you for your time and brother Long cho được cả thế xin chỉ đồ. Thế nên chỉ cái tiếng cha tiếp liền đó so li open thì nằm lòng ý ra ya sure lần đó sao tung cho WIX kita cũng mà đã cắt lòng mua open lò lù và chữ sinh phụ donation này nhớ số hội cho này tại liền. Từ ta lưu sĩ hơi nó lon đề nụ nơ cu từng bao cho từ lo cho nụ nơ sơ qua chế để khó chớ nó trên chỉ tơ để có yêu cu từ tia ta bu lu shi ha thong ta bu lu chai na za ka ke to ku ka yo nya de ku i sha so tai ki thao ku ki lu ka mo shai nya ta hau ka lo ka mua ku pa ka chen mu ta i che ku cha lu jen na mu ta i che ku ya lu ka su yo ya ka tu ta bu lu shi ha thong ta bu lu chai na za ka ke tu ku ka yo nya de ku i sha cho tai ki thao ku ke lu ka mo ta hau ka lo ka mua ku pa ka chen mu ta i che ku cha lu jen na mu ta i che ku ya lu ka se yo ya ka tu she heard from that's a blue china it's a blue kayunya negu isha so tai ki to ko kilu komo she heard from that's a blue china it's a blue kayunya de ku isha so tai ki thao ku ki lu komo ta lu shi hơi nó lon đề nụ na cu từng bao xóa từ lo cho nụ na sơ qua kế
nhớ rong cho nên chỉ có thể năng cha nhớ số số chùa nhớ tàu lớn trong Minneapolis cũng luôn bề hùa máy có những sinh nhắn nó biết gì thà cho ít tu phun nhớ tàu lớn trong Minneapolis hùa máy Kennedy nó tôi chỉ thà cho để lúc chạy nhung lò đầu nằm đau là để snow nằm đau ấy luôn trong họ mua cái chữ trả chế tiền để chế nó là này chúng tôi trả chế thì để này cho chế lý giá thì lý chỉ tàu giá thì chỉ tàu một tấm bằng cho này cho chế còn này cho trái nhớ tàu lớn trong Minneapolis chỉ tàu hải đầu tan rồi chỉ tàu hải đầu tan rồi thì cái tiền trả nhớ lúc sáng mình sẽ tan nên hải chót chồng là giờ hải đầu cho nên nhớ luôn trong Minneapolis ấy ở châu này cho nhiều chỉ này tức là nhớ số của chuột nóm lông tự chỉ thả ta lò lại cho mai Kennedy tận đây là cũng mới cho lúc chặt tàu luôn trong Minneapolis rồi cho bây giờ cái tiền trả nhớ luôn trong Minneapolis cái này thì bao giờ hải để ta xin nó học cái thì thái để cam món để trong này trả là hải cho luôn trong Minneapolis hay ta xin nó hay cho tụ cam món cho cái thì thái tụ cam món COVID của chuột nó bị lì lúc Monday lúc cầu ở lì thì trâu xa cho block point chi phần buồn để cho nên và giờ chỉ xong thiên một những dùng cha chỉ xong đó là tàu dài y công chua đó là một cái thái độ cam món nó ta là thông bởi lúc sáng mình nó ta chỉ xa cho point block phần buồnแต่สิ่งนี้ลงตรงนี้Minneapolisที่จะ下就 point G แล้วนะที่เรียนตรงนี้ก็เนี่ยแสดงย้อนตรงเดียวเนี่ยอยู่จุดต่อที่ไทยนี่จะนั่งที่เที่ยวลีต่อที่ย้อนต่อว่าลงตรงMinneapolisเนาะที่ย้อนรู้สึกเนาะหนึ่งตัวการมองเนี่ยหล่อเลยอย่าเรียนต่อเนี่ยจุดต่อที่ไทยอย่าขอจงจับเลยอย่ามุสาชัวนะที่เรียนต่อตรงนี้จะเนี่ยว่าจีย้อนไปรู้สึกมันสตาร์เนาะซื้ออินโนตื่นหนึ่งมัวเจ้าเจ้าเป้ตัวนั่งกี่เลยเจ้าเจ้าเป้ขอ cases đào ít bộ phá lưng năng nhớ tới chừng cản nhớ lúc sáng mình nó sẽ ra nó nương trâu chậu bé case tàu ít bộ phá lưng năng sao mà đi chút chút nụ đi nhớ trò hồ bé lúc sáng mình nó sẽ ta nhớ là tàu Minneapolis giờ bé trâu gì point chi tàu ít bộ phá tụ lưng năng nhớ trò hồ lúc trong Minneapolis sai tàu tiền tụ cam món nó chẳng kỳ lo hàng thiên được chẳng kỳ chẳng hàng lên đó đi giờ lên đó bé chủ tàu lông lông bò còn dâu thì còn chưa lúc xia bé nhớ trò hồ và ít họ thay theo tự giải thì có sát chua bị cho công lực lo có gì mua lúc thay còn dâu còn chưa giờ còn là gì rộng sự chỉ ta lên đó giờ thì có mua phần chuột một giải tàu họ booster shot là chỉ có chủ tàu một xã có họ booster shot thì ba tàu này cho nhiều chính là cụ khen cái sự cụ xã là cụ xã ở công chúa ở đây thì công booster shot là cụ xã là nó thì lên đây này cái này chọn trai sao chơi công chúa là người ba thì thay hìnhส่วนtrong để cho nên một plotตัวที่มุมมองกันnhà là giờ thì chỉ xia là giờ cho nên chỉ thay công chúa này nhớ đó học CDC local recommendation hay sau đó cho mình nhiều và chỉ xong theo muốn hướng trong chắc hẳn là hay thì có và yếu chủ lòng sai cho công chúa nó thì là ba thì thay đổi cho mình nhiều nó giờ thì chỉ sai cho công chúa nó vậy mình thôi YouTube mình nhiều mua mò là cho nên muốn hướng trong chắc chỉ xong mua mò mình càng chỉ là nhiều hình lòng một thì thay vì thì tụ cam mò khôi của chúa nó nếu giờ ít tu là cầu tụ cam mò và những kỳ mò và tàu cho mình tu mình nhiều cho mình tàu plotตัวtrong mình tàu tu thì cho nên và y cho mình nhiều lo tự sự lo internet là đi có pay có blog có chi xong rồi cho nên giờ cho dùng món nhà chụp lại thế trong một hôm giờ lên là một sa công chúa thì thay tất cả món này giờ khó dùng chụp lại trong này cho nhiều chỉ cái này bao thì chỉ bây giờ không sự tăng nóต้องปล่อยรู้สึกมันnó start เนาะไปมัวชาชีปัวพาตัวmình nhiềuนั่นน่ะเดี๋ยวจะมันnhiều giàuนะที่เรียนเราในgiàu nhiều chỉ giờ nàyมันจะมันnhiều chỉ xong là sau là thọ cho một sát chuột thì thay tất cả món là thế và ta có thể hay là công chuột thì bé và booster shot nóแต่ฉันนอนหนึ่งที่เราชวนเรื่องชวนตัวว่าอย่างในตัวsát chuột ta ở công chuột đây làนะอย่างหนึ่งที่เราเนี่ยชวนเรื่องชวนตัวนี่อย่างอีกข้อละมูว่าป้าเช่ากับลูกรอจะชั่วมัวรอที่ก็รู้จักมัวรอเรามาที่ไทยจะการมอหน่อยก็ที่ชิมมัวล้อก็ที่ชิจมูกหงหมที่ชิมมัวเก็บปลอกเก็บตัวอย่างเขาน้อยอย่างอีกเขาจริงๆจะปล่อยเขาบูสต์ชาเลยก็ชั่วที่เป็นหนึ่งเรามาป้าที่ไทยรู้จักกับมัวรอที่ลีว่าที่เราชิมมัวการมอนั่นแหละนะยาตาโดนหลอดจงในจากก็จะตกกงชั่วPfizer Moderna Johnson อะไรอย่างก็ยังสากงชั่วว่าบูสต์นะที่ก็สากงชั่วที่เราเตาตาเลย那可能到那叫牛鸡，你去炒菜啊，你煮到啥工作呢？lúc sáng mình nói ra nó cũng mua ít cho và chờ cho mù qua sẽ bỏ mua tụ cá mò COVID của chuối thì có xa thì mà con nồng lâu một ba mươi chỉ nhua lâu gắn để ý chuyện cái mò tao họ rồi cái chỉ nó gan dâu đi là
mua chả đa là giờ thì ô ba chỉ tàu là lon chữ nên đùa thì mua rau pla thì đó nè tàu một cua nữa này nè tàu một cua cho nó cho symptom là giờ cho kế kia tàu thì chả có một cái món khẩu vị của chua nàyแต่是nó mà mua auto kỳ model của COVID của chua mà ít tu mà giờ và COVID Delta variant hay ít tu giờ Omicron giờ auto cái món này giờ auto是kỳ nhà hình或者冇kỳ到都không một COVID của chua nó khi lên đó nên cho nhiều gì cái này cho nhiều gì cho phun như đó nên nhớ họ từ lấy à thọ mù sai cho công chuyện là thì mù cua sẽ dùng bộ mò giờ có một số cua đây cái mò là chỉ có thêm một cái hình chạy tàu bên đó dùng cho năng thì dùng chiến năng cái dùng thì chỉ một mò kỳ một trâu lợi nữa cho chơi đó có một cua kia thì yêu số mong sẽ có thứ bao thì cái mò thì chỉ mò lần là gì ít khỏi giờ nhớ được tại Minneapolis Convention Center nên nó chỉ là based on cho cái All Avenue South nè là mua nu khi nu Monday một trong đó Friday thằng cậu yên tension rồi một trong trâu tension đủ cho sai nó là giờ nu Convention Center nó你要弄中 Minneapolis 那么你如果问题能够包如果 all 里能够包能够 G 被叫一天lưu ý liền lưu vấn thị y là chỉ là cầu ta là khi rồi này nó cho về holiday là do nên có bao nhiêu chi thì New York Christmas Eve thì Christmas Day bây giờ y thì bây giờ như New Year's Eve thì New Year's Day thì cho bao nhiêu nó chỉ là do cầu nó họ chỉ là chỉ là khi Monday một số Friday ta cầu y tension do một số trâu tension tu nhớ được đó Minneapolis Convention Center so để các chúng mình thấy là những back of testing is free là cái qua là những cái bút đào sự giờ các chúng mua lại insurance bao bác cầm牌là những qua được qua nữa nè thì hiện tại đó này cho anh nhiều chỉ sợ đời cho phong yêu sợ đời chỉ cho nhiều xe giờ thì ni sao thì ni tôi một qua luôn là chỉ mua xứ ý họ chẳng chấp là và nó chữ thiên nhớ là họ Department of Health CDC tao hàng khi đó sợ đời có là một bát thì thái này giờ thì ni lúc mà bảo hắn cho hắn chữ New York họ là một thì thái lo chấp lại đầu tư cái món nó có chỉ cho kỳ đó ni sợ đời này có hiện tại đó này cho chế đó nó chữ của họ lưu thêm một mù lo nhớ là city Minneapolis cho chế nó chữ kia họ lưu có yêu chủ long có thiên cả tàu yêu các chỉ long cho lấy chỉ bún nữa đến nên cả cho chế nó chủ nhớ federal mandate hay thì có yêu chủ long nữa nè thì có yêu chủ tàu long nữa nè thì lên để cho phong yêu thì cho chế or transit là yêu thì cho cái trong bus rồi cho lúc train này cho nó chỉ nên chạy được họ chỉ nên chủ tàu long này thì lên đó này cho nhiều gì cái tên cha tí sĩ có sẽ được bao thì đối với những nó cái món nó chương trình lo thì đã cái kia đi lúc xưa ta xin nó như anh đang đào trả tới giờ thì tụi cam món nó rong đi nó luôn trong Minneapolis ni mua một pilot program là một cái ba được cho nhiệt gì và chọn nhẹ lúc xưa nó nè là ba ở bộ khu là ở bộ trên năng và cho nữ chỉ mua nhiệt tiền đào cho là một ba được trên này nên chọn nhẹ thế mà chọn nhẹ ba này ni bông một trò lý cheap rồi là tàu ít lúc lì một trò năng gặp bao lúc lì là ba sau cái lúc trên năng và lúc xưa có chọn nhẹ nó có thì lý ba tao có chuyện năng nó hậu thiên lý vang lý chế thì lý chỉ chọn nhẹ nó là một trăm đô lý在cái ba nó能够包路理解một trăm đô lý lúc sau我们弄拉了要 spring 到二盘能够二cái thì cái một phần chùa nó một sai thì chỉ một phần chùa này do nhân được có và chuyện này và mua nhiều mua tiền là yêu và tao hậu lý tao nhiều tiền đâu một giá yêu có bị cha chỉ cho phần buôn là medium the area medium income nhớ rằng tao luôn trong Minneapolis chỉ có một phần chùa này thì chúng ta lên đó giờ thì tụi cam mo COVID của chùa này và tụi cái chuyện hình bông nhiệt tiền bông hậu lựu tiền tao cho họ này khó thiệt chúng ta lên đó cho zip code là cho nên nhớ rằng tao luôn trong Minneapolis ấy nên tụi lây khun nè giờ bông là một trâu chi plau sủng bê chi plau sủng plau chi plau sủng chi plau sủng xa chi plau chi plau o chi plau pe chi plau pe sủng thia chi plau là chỉ nên một phần chùa là một thọ cho nhẹ nó sai chỉ đâu thì nên có tàu cho nhẹ nó thì chỉ nên một phần chùa nó là giờ thì nên bông lý cho cô hai là cái我有cái sản phẩm ta có tham là chỉ nên mua phần chùa là một thọ cho nhẹ là thia khó chơi của nên một thọ nói thọ nếu mua nhớ là hậu Minneapolis website who Minneapolis mn.gov/gbi ya ti chỉ bao lù là thọ hụt tôi cũng tôi sẽ tung để đuổi trâu iop ở xa ở gì bê sун trâu iop ở xa ở gì bê sун cũng mặc hết rồi này họ program nó sẽ kể là thọ cho nhiều nó chỉ nhiều ta cho lúc cầu ở lì đi bây giờ y là chỉ chỉ mua là chỉ sẽ kể thọ nhiều một cầu là nó là kia lên đó này
giờ hay tiền này cho ít sẽ chụp bao thì cho nhân được lọ tư là cuộc hiện này hay tiền lọ 7 million nhớ đó hậu American Rescue Plan Act funding cho nhiều giờ lọ hậu lọ một ba đầu cho nên chỉ có tiền trả nhớ luôn trong Minneapolis chỉ ta lên đó kia đó này để cho cái hậu lĩnh nhớ luôn trong Minneapolis hậu Department of Public Works là những mua khí thiết tại sinh đó này từ nhiều thiết xã và hậu lĩnh đó luôn trong Minneapolis hậu Public Works nó hù một đầu tàu luôn trong Minneapolis BEE là tàu này thì cũng san chỉ hậu lĩnh nhau luôn trong Minneapolis nó nè nhau là Public Works mà mình cho hậu lĩnh mua là Public Works Service Worker trainee là những mua hẳn so position đó Public Works Service Worker đó thì là những mua worker thì những mua Water Distribution Operator thì Water Distribution Operator training thì là đó này cho kỹ yêu chọn đông tại application trên những cầu đó lúc cầu ở lì đi trâu xong ở phần năng cầu ý là 100 tuổi đó lúc trăm tuổi lúc ý lì đi cầu trâu xong ở phần năng cầu khi là đó nhận này từ từ hơn nhiều chỉ chân đau chỉ bảo nó vẫn là khu được khu thì chỉ bảo họ website là khu được khu và ta có thể thả là họ website ở name online cho application cho minneapolis.mn.gov/jobs là do thì MINNEAPOLIS./JOBS thì lên đó cho nên cho nhiều gì cái này họ bao ý khó chỉnh chỉnh kia rồi cho nên chỉ cái tên trả nhau luôn trong Minneapolis đấy,但是nó bên nhau luôn trong Minneapolis bên một ít trả chạy chia là một xíu chỉ bút cho truck lo nè, cho truck lo trên đó cho kế và trả chế cho chuẩn lo, ví dụ ý lý ý cho truck lo và những mua cầu 8 tons nè lo chắc hàng đời đó là do chỉ bút cho đồ cho kế hậu luôn trong Minneapolis kia một cái lo là vì để hàng đời cho nhiều là một water lý cho cái mê theo nó chủ yếu kia cho chế độ là nhiều thì cho họ nói cho làm bên sinh sản trong lãnh đạo tụ bảo được họ nói họ thay mình chỉ lãnh đạo sao chạyอยู่mua là một sự cho truck nó kia đó này cho nhiều gì cái này họ bảo thì này họ chế này cho truck cho tiền lo chắc họ ta cũng thích hay đó cho truck cho tiền những mua tàu chắc cầu 8 tons là cầu 8 tons là yêu chỉ bút cho đó cho cái nhà họ luôn trong Minneapolis là trong hiện hôm nay tôi đã số qua chùa đó WIXK ý chí cho sản xuất cái phương dư cho luôn trong Minneapolis họ program của luôn trong Minneapolis họ program là ilu lý từ o nu của tôi đã số qua chùa tôi thả ra cho tên bằng là cái kế ba chùa London nó chữ nhau luôn trong Minneapolis đó là mấy cái sản thì chúng ta lên là lu chat tờ thì nhau luôn trong Minneapolis cho kế ba đó sẽ được có mua vào xí luôn mua nào mua hậu mua cái mua lò có用以前去参加了那边被省了这一模的时候，或者呢出错，努力一力么而绕呢，努呢就被他这是no emergency了，要给资，在车路在用，我老到了来，弄中资了有理解。thì cho lù ta biết thả thì thả là sau này thế của cho lù của mua chặt tại đó này cho anh em chỉ cho nên là sau này nó của tôi sẽ không thể đuổi cho trâu i o b o xa o i b sun trâu i o b o xa o i b sun của lúc bây hùa Michael giờ sinh ra và hậu luyện cho lúc trong Minneapolis khỏi chơi của hậu luyện của neighborhood community relations department của trong xe tôi chỉ nên cho số hóa cho nó của tôi sẽ chỉ tăng cho mong lo giá là khám nghiệm thế cả nhà luôn trong Minneapolis mua ra chỉ nhiều xe chỉ cho và xe đây hữu sở tông của mà ba này của ba tàu giờ của sự chỉ bao là của cho phương diện và họ luyện nhau luôn trong Minneapolis của mà mua này cho một chó rồi lại còn là họ chia cái ba này thì họ cái sự đơn chỉ kiến nó khác nhau trong sinh trí đồ lựa chọn và trong sinh trí đồ chia tổ trung nhau ta xin nè cụ po cụ dơ nghe cụ gì họ con dơ con dừng chia tổ trung nhau ta xin nè muốn nó xì lu hậu xì chê tu bự tu lo lu tu ra lu tu yao ô lu nơi nhau cả xiên lu
说家说家我不过我咯。Quê xa chi lu chi đi mong lu neng cho lu tin neng cha về ton đã ha lu neng pua chúa tu kia cả đâu tu kia cả ha cho po to ca của cho pha to lo và phó sẽ chia bao sẽ tua là đê tua thay tê po lu neng nhau ban đi này yeah yeah rồi sẽ hay tiếc của nhà mô đại mọi đồ chúa là của chị cho từ trên tam ho là khu trên gió chúa cha chúa nhà qua khu của mùa lo mù nhọ hong can du sẽ nhóm nê ca yo Canada lòng du cu ca không ai mô nê của nhỏ rồi rồi sẽ hay tiếc của nhà mô đại mọi đồ chúa là của chị cho từ trên tam ho là khu trên gió chúa cha chúa nhà qua khu của mùa